Một trong những vấn đề khi huấn luyện mạng neuron, đặc biệt là mạng neuron rất sâu, là hiện tượng tiêu biến và bùng nổ đạo hàm. Điều đó có nghĩa là khi bạn đang huấn luyện một mạng rất sâu, các đạo hàm hoặc độ dốc của bạn đôi khi có thể trở nên rất lớn hoặc rất nhỏ, thậm chí có thể nhỏ theo cấp số nhân, và điều này gây khó khăn cho việc huấn luyện. Trong video này, bạn sẽ thấy vấn đề bùng nổ hoặc tiêu biến đạo hàm này thực sự có ý nghĩa gì, cũng như cách bạn có thể sử dụng các lựa chọn cẩn thận về khởi tạo trọng số ngẫu nhiên để giảm đáng kể vấn đề này. Giả sử bạn đang huấn luyện một mạng neuron rất sâu như thế này. Để tiết kiệm không gian trên trang trình bày này, tôi đã vẽ nó như thể bạn chỉ có 2 đơn vị ẩn trên mỗi lớp, nhưng nó cũng có thể nhiều hơn. Nhưng mạng neuron này sẽ có các tham số WF1, WF2, WF3 và cứ tiếp tục cho đến WFL. Để đơn giản, giả sử chúng ta đang sử dụng một hàm kích hoạt D của Z bằng Z, vì vậy một hàm kích hoạt tuyến tính, và hãy bỏ qua B, giả sử tại B của L bằng 0. Vì vậy, trong trường hợp đó, bạn có thể chỉ ra rằng đầu ra Y sẽ là WL nhân với WL trừ 1 nhân với WL trừ 2, chấm, xuống WF3, WF2, WF1 nhân với X. Nhưng nếu bạn muốn kiểm tra phép toán của tôi, WF1 nhân với X sẽ là Z1, phải không? Bởi vì B bằng 0. Vì vậy, Z1 bằng, tôi đoán, WF1 nhân với X, và cộng với B là 0, nhưng sau đó A1 bằng D của Z1. Nhưng vì chúng ta sử dụng hàm kích hoạt tuyến tính, nên nó chỉ bằng Z1. Vì vậy, số hạng đầu tiên WF1x này bằng A1, và sau đó bằng cách suy luận tương tự, bạn có thể nhận ra rằng WF2 nhân với WF1 nhân với x bằng A2, bởi vì đó sẽ là D của Z2, sẽ là D của WF2 nhân với A1 phải, mà bạn cắm vào đây. Vì vậy, cái này sẽ bằng A2, và sau đó cái này sẽ là A3, và cứ tiếp tục như vậy cho đến khi tích của tất cả các ma trận này cho bạn Y mũ, không phải Y. Bây giờ, giả sử rằng mỗi ma trận trọng số của bạn, WL, bằng, giả sử nó chỉ lớn hơn một chút so với một lần ma trận đơn vị. Vậy là 1,5, 1,5. Về mặt kỹ thuật, cái cuối cùng có kích thước khác, vì vậy có lẽ đây chỉ là phần còn lại của các ma trận trọng số này. Khi đó Y mũ sẽ là, bỏ qua cái cuối cùng này có kích thước khác, sẽ là ma trận 1,5, E0, E0. 1,5 này lũy thừa L trừ 1 nhân với X. Bởi vì nếu chúng ta giả định rằng mỗi một trong các ma trận này bằng cái này, nó thực sự là 1,5 lần ma trận đơn vị. Sau đó, bạn kết thúc với phép tính này. Và do đó, Y mũ về cơ bản sẽ là 1,5 lũy thừa L trừ 1 nhân với X. Và nếu L lớn đối với một mạng neuron rất sâu, Y mũ sẽ rất lớn. Trên thực tế, nó tăng theo cấp số nhân. Nó tăng như 1,5 lũy thừa số lớp. Và vì vậy, nếu bạn có một mạng neuron rất sâu, giá trị của Y sẽ bùng nổ. Ngược lại, nếu chúng ta thay thế cái này bằng 0,5, một cái gì đó nhỏ hơn 1, thì cái này trở thành 0,5 lũy thừa L, phải không? Ma trận này trở thành 0,5 lũy thừa O trừ 1 nhân với X, một lần nữa bỏ qua WL. Nhưng vì vậy, nếu mỗi ma trận của bạn nhỏ hơn 1, thì nếu nhỏ hơn x1, x2 là 1, thì các kích hoạt sẽ là 1/2, 1/2. 1/4, 1/4, 1/8, 1/8, và cứ tiếp tục như vậy cho đến khi cái này trở thành 1/2 lũy thừa L. Vì vậy, các giá trị kích hoạt sẽ giảm theo cấp số nhân theo hàm của độ sâu, theo hàm của số lớp L của mạng. Vì vậy, nếu bạn có một mạng rất sâu, các kích hoạt cuối cùng sẽ giảm theo cấp số nhân. Vì vậy, trực giác mà tôi hy vọng bạn có thể rút ra từ điều này là nếu các trọng số W, nếu tất cả chúng, bạn biết đấy, chỉ lớn hơn một chút, hoặc chỉ lớn hơn một chút so với ma trận đơn vị, thì với một mạng rất sâu, các kích hoạt có thể bùng nổ. Và nếu W là, bạn biết đấy, chỉ nhỏ hơn một chút so với đơn vị, phải không? Vì vậy, nếu đây là có lẽ 0,9, 0,9, thì nếu một mạng rất sâu, các kích hoạt sẽ giảm theo cấp số nhân.
Và mặc dù tôi đã trình bày lập luận này dưới dạng các kích hoạt tăng hoặc giảm theo cấp số nhân theo hàm của L, một lập luận tương tự có thể được sử dụng để chỉ ra rằng các đạo hàm hoặc độ dốc mà bạn tính toán bằng gradient descent cũng sẽ tăng theo cấp số nhân hoặc giảm theo cấp số nhân theo hàm của số lớp. Với một số mạng Neutron hiện đại, bạn thực sự có L bằng 150. Microsoft gần đây đã đạt được kết quả tuyệt vời với tôi nghĩ là mạng Neutron 152 lớp. Nhưng với một mạng Neutron sâu như vậy, nếu các kích hoạt, độ dốc của bạn tăng hoặc giảm theo cấp số nhân theo hàm của L, thì các giá trị này có thể trở nên thực sự lớn hoặc thực sự nhỏ. Và điều này gây khó khăn cho việc huấn luyện. Đặc biệt nếu độ dốc của bạn nhỏ theo cấp số nhân trong L, thì gradient descent sẽ thực hiện các bước rất nhỏ và sẽ mất nhiều thời gian để gradient descent học được bất cứ điều gì. Tóm lại, bạn đã thấy các mạng sâu gặp phải các vấn đề về độ dốc tiêu biến hoặc bùng nổ như thế nào. Trên thực tế, trong một thời gian dài, vấn đề này là một rào cản lớn đối với việc huấn luyện mạng Neutron sâu. Hóa ra có một giải pháp một phần không giải quyết hoàn toàn vấn đề này, nhưng giúp ích rất nhiều, đó là lựa chọn cẩn thận cách bạn khởi tạo trọng số. Để thấy điều đó, hãy